nuôi cò trong nhà. Ngày xưa, ở một làng chài nọ, vào một buổi sáng bên một bờ biển hoang vu, mưa như trút nước, mặt biển sóng vỗ ầm ầm. Trong mưa gió trắng trời, chiếc thuyền đánh cá của chàng ngư phủ đang đậu vào bờ. Bỗng từ trên không trung, một con còi trắng chao đảo, loạng choạng rồi rơi xuống bãi cát ngay trước mũi thuyền. Chàng ngư phủ vác lưới bước xuống, vội vã rời khỏi chiếc thuyền, ngạc nhiên nhìn con cò lạ. Con còi trắng nằm dài dưới bãi cát, một bên cánh bị gãy loang lổ máu. Ngư phủ ái ngại. Ôi, con còi trắng này bị thương rồi. Vết thương có vẻ không nhẹ chút nào. Mất bao nhiêu là máu thế này. Ngư phủ nhìn còi trắng đầy xót xa, thương cảm. Một bên cánh của nó đã bị gãy rồi. Cứ thế này nó sẽ chết mất. Thôi, ta sẽ mang nó về chữa lành vết thương. Chàng cúi xuống bế con cò lên trên tay, rồi hướng đi nhanh về ngôi nhà gỗ nhỏ của mình ngay phía trước. Bước vào nhà, ngư phủ đặt ngay còi trắng nằm trên một đống rơm khô ở cạnh chiếc chõng tre. Anh nhẹ nhàng nịnh cò. Nào, mày nằm yên ở đây nhé, để ta băng bó vết thương cho mày. Mày bị thương nặng lắm biết không? Còi trắng ngơ ngác, sợ hãi, khẽ khàng động đậy chiếc cánh bị thương rớm đầy máu, nhìn chàng ngư phủ. Chàng ngư phủ liền xé một mảnh vải áo ở cánh tay áo của mình ra để làm vải băng vết thương cho còi trắng. Chàng khẽ nâng một bên cánh bị thương của con cò, rồi nhẹ nhàng cuộn miếng vải vào, băng bó hết sức cẩn thận. Ngoan nào, chịu đau mấy hôm rồi mày sẽ khỏi, lại bay nhảy bình thường thôi. Đừng lo lắng gì hết, ta sẽ chăm sóc cho mày. Mãi trị thương cho còi trắng, mãi tối muộn ngư phủ mới ăn cơm. Mâm cơm nhỏ đặt trên chiếc chõng tre hết sức đạm bạc, chỉ có đĩa muối, bát cơm, đĩa tép rang. Chàng vừa ăn cơm vừa lo lắng quan sát xem còi trắng đã bình phục chưa. Chàng chỉ ăn chút ít, rồi phần hết đĩa tép rang mang đến nựng cò. Có một chút tép rang thôi, ăn đi, chắc mày đói lắm rồi. Ăn đi để còn lấy sức mà dưỡng thương nhé. Còi trắng nhìn ngư phủ vẻ cảm kích, rồi cúi xuống ăn ngon lành đĩa tép rang. Tối hôm ấy, sau buổi đi biển dài ngày về, ngư phủ nhanh chóng chìm vào giấc ngủ sâu. Còi trắng cũng nằm ngủ ngon lành ở góc nhà. Vài ngày sau đó, chàng ngư phủ cẩn thận nâng một bên cánh bị thương của còi trắng xem xét. May quá, cánh của mày đã liền lại rồi. Giờ thì đã đến lúc mày trở về với thiên nhiên rồi. Ngư phủ ôm còi trắng bước ra ngoài cửa. Phía trước mặt biển sóng rì rào vỗ. Dưới bầu trời biếc xanh rì rào gió thổi. Ngư phủ quyến luyến tung còi trắng lên cao. Con cò chắc chớ vai, nhưng không nỡ rời xa vị ân nhân đã cứu mạng mình. Ngư phủ động viên nó. Bay đi, hãy trở về nhà của mày. Chắc mày nhớ nhà lắm rồi. Còi trắng tung cánh bay lượn tròn một vòng trên không trung, rồi đậu xuống trước mặt ngư phủ. Ngư phủ hết sức ngạc nhiên thì còi trắng lại quay về. Còi trắng, sao mày không bay đi? Mày quay trở lại làm gì vậy? Trước mắt ngư phủ, còi trắng chợt biến thành một nàng tiên trẻ, vốn là nàng tiên út trên thiên đình, hết sức xinh đẹp. Nàng e lệ nhìn chàng trai trẻ. Ngư phủ kinh ngạc vô cùng, sững lại một lúc. Chàng ấp úng không nói nên lời, không tin nổi vào mắt mình. Nàng sao lại... Còi trắng chính là... Tiên út mỉm cười nhẹ nhàng giải thích cùng chàng. Ta chính là còi trắng. Ta rất cảm động trước sự nhân hậu và tình cảm của chàng. Để trả ơn lòng tốt của chàng, ta nguyện sẽ ở đây cùng chàng kết duyên vợ chồng, không bao giờ chia lìa. Ngư phủ nhìn nàng tiên hết lòng cảm kích. Cảm tạ nàng đã nguyện ở đây cùng ta. Nhà ta chẳng có gì, ta chỉ là một người đánh cá.
nhưng ta sẽ hết lòng yêu thương và chăm sóc nàng. Nói rồi Tiên Út xinh đẹp và ngư phủ nhìn nhau đầy cảm mến. Hạnh phúc đã chứa chan trong mắt họ. Kể từ đó, họ cùng sống bên nhau trong niềm vui giản dị. Mỗi sáng, ngư phủ sửa lưới đánh cá để ra khơi, còn nàng Tiên, nay là vợ chàng, thì ở nhà đan khăn. Sớm tối họ cùng ăn những bữa cơm đạm bạc mà đầy hạnh phúc bên nhau. Mỗi chiều, Tiên Út lại ra ngóng trước biển, đón thuyền cá của ngư phủ trở về bờ. Họ cùng nhau ngắm hoàng hôn trên biển bên phiến đá lớn hữu tình. Tiên Út dựa vào vai chồng đầy tin tưởng và bình yên. Tiên Út và ngư phủ chẳng thể ngờ rằng trên thiên đình, Ngọc Hoàng đã biết tất cả và nổi trận lôi đình, liền ra lệnh cho Thiên Lôi cạnh đó. Nghe đây, Tiên Út dám chống lệnh ta kết duyên cùng người phàm trần, phải bắt nó về đây trị tội. Thiên Lôi, mau đi bắt nàng Tiên Út về đây. Thiên Lôi cúi đầu nhận lệnh của Ngọc Hoàng. Thần tuân lệnh, thần sẽ bắt nàng trở lại thiên cung ngay bây giờ. Dưới hạ giới, đôi vợ chồng trẻ đang cùng nhau làm những công việc thường ngày, thì bỗng dưng chớp sấm chớp giật đùng đùng, cuồng phong nổi lên, đập vào thành cửa liên hồi, rồi trời đổ mưa như trút nước. Tiên Út giật mình, hốt hoảng nhìn ra ngoài. Nàng đã dự liệu được việc chẳng lành sắp sửa ập đến. Ngư phủ thì chỉ nghĩ là mưa giông. Chàng vội đứng dậy đóng cửa sổ. Lạ thật đấy, trời đang nắng sao lại mưa to thế nhỉ? Còn sấm chớp đùng đoàng nữa chứ. Tiên Út lúc này nhìn ngư phủ, ngập ngừng giải thích. Chàng ơi, xảy ra chuyện lớn rồi, chúng ta mau trốn đi. Chúng ta phải trốn đi ngay thôi. Ngư phủ không hiểu nổi vợ mình đang nói đến chuyện gì. Chàng gặng hỏi. Nàng nói gì lạ vậy? Nhà mình ở đây, sao lại phải đi trốn ai cơ chứ? Tiên Út nhìn chồng, ấp úng nói. Ta vẫn chưa nói cho chàng biết ta là con gái của Ngọc Hoàng Thượng Đế. Ngư phủ sửng sốt vô cùng, nhìn người vợ của mình. Nàng là tiên nữ, con gái Ngọc Hoàng ư? Không thể nào chứ. Tiên Út buồn rầu đáp. Hôm nay trời đột nhiên sấm sét mưa bão, chắc chắn Ngọc Hoàng đã biết chuyện ta ở hạ giới kết duyên cùng chàng. Có lẽ người đã phái Thiên Lôi truy đuổi chúng ta. Chúng ta phải trốn đi. Ngư phủ bàng hoàng sửng sốt, chưa kịp nói gì thêm thì Tiên Út khoát lấy tay chàng, rồi hai người phục biến thành một đôi chim. Đôi chim bay hướng về phía cánh rừng xa xa, giữa trời giông bão, sấm sét ầm ầm, gió tháp tới tháp liên hồi vào cánh, khiến đôi chim chao đảo. Đôi chim non đậu lên một tảng đá lớn. Chim trống chính là chàng ngư phủ, thở hổn hển mệt mỏi. Ta mệt quá, không thể bay tiếp nữa. Chúng ta hãy nghỉ ở đây một lát. Ta không chống lại gió bão nữa rồi. Chim mái chính là nàng Tiên Út hóa thành, khẩn khoản dục. Không kịp nữa đâu, Thiên Lôi ở ngay đằng sau rồi. Chúng ta phải bay tiếp ngay thôi. Tiên Út vừa nói dứt lời thì từ trên đầu họ, Thiên Lôi đứng trên một đám mây đen bay tới, giọng đầy tức giận. Tiên Út, đừng chạy trốn nữa, mau quay về tiên giới chịu tội để nhận khoan hồng. Chim mái, nàng Tiên Út kiên quyết trả lời Thiên Lôi. Không, ta sẽ không quay về thiên đình. Ta đã kết duyên cùng chàng ngư phủ, giờ ta đã là vợ chàng, ta sẽ không đi đâu cả. Chim trống, chàng ngư phủ cũng khẩn khoản van nài Thiên Lôi. Xin ông hãy phạt tôi, đừng trách tội nàng. Mọi chuyện xảy ra đều là do tôi cả. Chính vì tôi mà nàng mới ở lại trần gian, đắc tội với cha. Thiên Lôi nghiêm nghị đáp. Được, nếu hai người đã không muốn chia lìa như vậy thì ta sẽ cho hai người toại nguyện. Nói dứt lời, Thiên Lôi chỉ cây đao về phía chim trống, phóng một luồng sét ra. Chim mái liền giang đôi cánh lớn bảo vệ chim trống, lo lắng. Chàng cẩn thận, chàng không thể bị thương được.
tia sét phóng trúng người diêm mái, rồi cả hai chú diêm biến thành hai tảng đá, một lớn một nhỏ nằm giữa biển, không bao giờ chia tách. Từ đó, dân gian đều gọi hai phiến đá lớn này là hòn chống mái. Đó là biểu tượng của sự chung thủy, là sự khát khao hạnh phúc và được sống trong tình yêu trọn vẹn. Hãy like, comment, subscribe kênh để xem thêm những video mới nhất nhé!